Điện thoại rơi vào sở thú. Gấu hai chân đi tới, nhặt điện thoại và đưa cho tôi, nhân tiện còn xoay một vòng tròn. Video được tải lên trực tuyến. Cả mạng cười điên cuồng. Nó giống như một cái lớp. Nhân viên sở thú đóng vai gấu phải không? Ha ha, lưng tôi lạnh khi xem những lời này. Đưa cùng với điện thoại di động còn có một chiếc lá. Vết chảy xước trên lá tạo thành hai chữ cứu tôi. Vết chảy xước trên lá rất thô, giống như khắc từng cái một bằng móng vuốt gấu. Lưng tôi đổ mồ hôi lạnh. Cứu, không phải là con gấu đó đang cầu cứu tôi sao? Lúc này giám đốc vườn thú gọi điện thoại. Video bạn đăng hôm qua đã đạt 5 triệu like rồi. Vé vào sở thú của chúng tôi bán hết rồi. Sở thú chúng tôi muốn tận dụng khi mời bạn đến làm một live sở chim đặc biệt. Không biết 3 ngày sau bạn có tiện. Tôi không muốn đi, nhưng giá chào của giám đốc thực sự quá cao. Ngày hôm sau, tôi đã cố gắng rất nhiều để chen vào đám đông. Phát hiện hôm qua con gấu nâu đó nhảy càng vui vẻ. Đầu tiên cậu ta lật ngược trong không khí, sau đó hai móng vuốt gấu vẫy lên xuống, toàn thân lắc trái lắc phải, trông rất nhịp điệu. Tôi càng nhìn động tác càng quen, trong đầu bỗng nhiên có một tia sáng. Con gấu nâu này không phải là đang nhảy sao? Trong phòng live stream cũng có rất nhiều người nhìn ra. Ha. Đây không phải là giả sao? Thật sự không phải nhân viên sở thú giả vờ sao? Ha. Nhưng trong mắt rất náo nhiệt. Tôi giật lưỡi, không biết phải nói gì. Nhưng ngay lúc này, động tác kia đột nhiên dừng lại. Con gấu ngẩng đầu lên và nhìn tôi trong 5 giây, sau đó hét vào mặt tôi, khiến nhiều du khách chạy tán loạn. Gấu nâu liều mạng vung vẩy, giống như muốn xé xác người ta. Tôi đứng đó nhìn con gấu kia. Hắn ở ngay dưới mũi tôi, không biết có phải là ảo giác của tôi không. Trong ánh mắt hắn giống như viết đầy hai chữ cứu ta. Tôi đã tạm dừng live stream. Nhìn sắc mặt tôi không tốt lắm. Nhân viên sở thú đưa tôi đến phòng nhân viên. Lát nữa giám đốc cũng đến. Giám đốc trông khoảng 50 tuổi, là một ông già tốt bụng. Trên vai hắn có một con vẹt xanh đỏ, đôi mắt to bằng hạt đậu xanh. Nhìn thấy tôi, giám đốc Dương Viên vẫn chưa xong việc. Con vẹt nói chuyện trước, dính răng. Lúc này tôi mới để ý bánh bao rau rền bị dính vào răng. Nhưng tôi nhanh chóng cảm thấy một chút sợ hãi. Động vật của sở thú này tất cả đều thông minh hơi quá đáng. Hiệu quả live stream của bạn vừa rồi rất tốt. Vé sở thú của chúng tôi, số lượng bán hàng lại tăng lên nhiều hơn một chút. Có vẻ ý tưởng cho động vật biểu diễn là khả thi. Đời đáp nghĩa là sao? Hãy để động vật biểu diễn. Chẳng lẽ những điệu nhảy này tất cả đều là qua đêm bắt gấu nâu học? Đầu óc tôi rối tung lên. Các người, đây không phải là một chương trình động vật bất hợp pháp phải không? Tôi nhìn hắn hoài nghi. Sao lại thế? Dương Viên khoát tay, vẻ mặt đột nhiên lộ ra một cảm giác kỳ lạ. Sáng hôm sau, tôi lại đến sở thú như đã hẹn. Chỉ là lần này đi cùng tôi và anh trai tốt của tôi. Học luật từ nhỏ. Sau khi tốt nghiệp, anh ta vào một đơn vị bí mật nào đó làm việc. Hôm qua tôi vừa rời sở thú, tôi đã gọi cho anh ta. Sau khi xem video tôi quay khi live stream, hắn chìm trong suy nghĩ. Gần đây cổ thật đã nhận được mấy cái báo cáo về người mất tích. Ngoài báo cáo mất tích ở thành phố Anh, còn có mấy người sau khi từ xa đến thành phố Anh mất tích ở thành phố Anh. Giọng nói nghiêm túc, tôi nghe thấy rùng mình. Nhà tư bản quái vật nào có thể ép người thành gấu, buộc họ học nhảy? Nhị Cương cảm thấy có thể là một vụ án lớn. Vì vậy, tạm ngừng nghỉ ngơi, đến xem với tôi. Sở thú này đang làm cái quái gì vậy? Ngay khi tôi mở ra, người dùng live stream lần lượt lên mạng, cuối cùng cũng đợi được bạn. Còn muốn xem gấu nâu nhảy ha. Hôm nay không biết tại sao, chuồng gấu đã đóng. Nhân viên sở thú giơ tay tự xếp hàng đến cửa, nói vì lý do thể chất động vật, chuồng gấu tạm thời đóng cửa. Cư dân mạng trong phòng live stream liên tục thở dài. Tôi cũng hơi lo lắng. Hôm qua con gấu đó đã hét lên, sẽ không bị trừng phạt đâu. Không thấy gấu, live stream còn phải tiếp tục. Chúng tôi sẽ trải đến núi khỉ. Cơ sở vật chất của núi khỉ và gấu khác nhau. Gấu nâu và du khách còn có khoảng cách an toàn nhất định. Nhưng ở núi khỉ, tất cả đều tự do rải rác khắp công viên, tiếp xúc không xa với khách du lịch. So với vườn gấu, ở đây có vẻ bình tĩnh hơn một chút. Tất cả các con khỉ đều sạch sẽ và ngoan ngoãn. Một cô gái lấy ra một quả đào, đưa cho con khỉ nhỏ ở một bên. Con khỉ nhỏ còn đầy đi mấy cái, lúc này mới lấy quả đào đi ăn. Trước khi ăn, cậu ấy còn cúi đầu chào cô gái nhỏ. Nhị Cường nhìn xem nhíu mày. Động vật ở đây cũng rất con người. Nói chung, đuổi theo thức ăn là bản năng nguyên thủy nhất của động vật. Nhưng đối với những con khỉ này, thức ăn dường như chỉ là đạo cụ của chương trình. Con khỉ nhỏ dùng tay lau quả đào, cảm thấy sạch sẽ, cắn một miếng ở chậm. Hết lần này đến lần khác, hành động nhẹ nhàng như ăn live stream. Đột nhiên, một con khỉ bên cạnh tôi, một tên cướp điện thoại của tôi. Sau đó tôi bất lực nhìn cậu ta nhấn màn hình, chuyển điện thoại sang chế độ selfie, nhắm điện thoại vào chính mình. Góc nhìn trong phòng live stream nhanh chóng biến thành một khuôn mặt khỉ. Ha, điện thoại của người dẫn chương trình có bị cướp không? Trong phòng live stream rất náo nhiệt. Tôi và Nhị Cường liếc mắt nhìn nhau, mồ hôi lạnh. Những con khỉ này không phải đều là người sao? Sau đó live stream còn tuyệt vời hơn. Trong sở thú này, khỉ đột biết đấm bốc, con rắn sẽ bò thành một con đười ươi, hổ sẽ hôn người qua cửa sổ kính. Ngay cả khi không có gấu nâu nhảy múa, dưới sự nỗ lực của các loài động vật khác, khách du lịch vẫn hài lòng. Nhà gấu trúc nhỏ ở trung tâm sở thú, hàng chục con gấu trúc con nằm rải rác khắp nơi trong sân vận động, tương tác thân mật với khách du lịch. Một chị gái giơ nước trái cây lên, gấu trúc nhỏ cắn ống hút, hài lòng uống nước cam.
Tất cả, biểu cảm của hai người mạnh mẽ ngày càng nghiêm trọng và mạnh mẽ cúi đầu và đưa tay ra chạm vào bụng gấu trúc con. Chạm vào, sắc mặt hắn thay đổi. Vừa vặn thời gian livestream kết thúc đã đến rồi. Tôi tắt livestream khi thăm hỏi tìm thấy gì. Nhị Cường hít một hơi thật sâu, nắm lấy tay tôi, cũng đặt trên bụng gấu trúc con. Tôi sẽ cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng sờ tôi liền phát hiện lông của gấu trúc nhỏ. Nhẹ nhàng bóp, nhặt một lớp lông, giống như lông của anh ta, dường như không kết với xác thịt. Tôi chợt nhớ ra một chuyện cách đây không lâu, Nhật Bản có tin tức. Một người đàn ông muốn trở thành một con chó. Vì vậy, Giá Cao đã đặt mua một bộ áo khoác da chó. Người đàn ông mặc chiếc áo da chó này, bảo bạn gái đeo vòng cổ cho anh ta, cắt bắp chân, đi bộ như một con chó mỗi ngày. Nhìn gấu trúc nhỏ cỡ chó cỡ trung bình trước mặt, tôi nhíu mày thật chặt. Dưới thân thể nhỏ bé như vậy thật có thể giấu một người sao? Điện thoại rơi vào sở thú quay. Gấu nâu đi tới bằng hai chân, nhặt điện thoại và đưa cho tôi. Đưa cùng với điện thoại di động còn có một chiếc lá. Vết chảy xước trên lá tạo thành hai chữ cứu tôi. Chúng tôi quyết định để tìm hiểu những bí mật ẩn giấu của nhóm sở thú này. Vì vậy, sau khi sở thú đóng cửa, tôi và Nhị Cường trốn trong phòng tắm ở góc phòng, tránh được sự kiểm tra của nhân viên sở thú. Khi chúng tôi quay lại thì đã là chiều tối. Trong công viên không có ai, đèn đường trong sở thú đã tắt. Đèn luôn sáng, chỉ có vườn gấu. Tôi và Nhị Cường nắm tay nắm chân chạy qua, trên đường đi không bị cản trở, thậm chí không nhìn thấy hình ảnh cá nhân. Nhưng bên trong người gấu lại náo nhiệt. Nhị Cường và tôi đã leo lên một ngọn núi giả không xa chuồng gấu. Sau khi chúng ta nhìn rõ bên trong nguồn gấu, tất cả đều ngạc nhiên, chỉ thấy vườn gấu náo nhiệt, động vật và con người chen chúc nhau, nói chuyện với nhau, thỏ cưỡi trên đầu hổ, nói chuyện nhiệt tình với chim hồng hạc ở một bên. Tinh Tinh cầm điện thoại di động chơi pha pha. Ban ngày con gấu trúc nhỏ dễ thương đó, lúc này trong tay cầm một lon bia, nói chuyện và cười với chim cánh cụt. Tôi và hai người đứng đầu đều xem. Đây là cảnh đoàn kết sức thú gì vậy? Đèn trong vườn gấu sáng rực rỡ, Dương Viên đứng ở trung tâm, la cho các loài động vật có mặt tại cuộc họp. 2 ngày này, doanh thu vé vào cửa vườn thú của chúng ta đạt mức cao mới. Sở thú của chúng tôi có thể vượt qua khó khăn này, tất cả đều dựa vào sự nỗ lực không ngừng của mọi người. Dưới đây là những nhân viên xuất sắc của quý này. Đồng chí Lưu Kiến Quốc lên phát biểu, trong tiếng vỗ tay của động vật. Một con khỉ bước lên sân khấu. Khi tôi nhìn thấy con khỉ đó, tôi đã bị sốc. Đây không phải là kẻ ban ngày. Chú khỉ đã cướp điện thoại của tôi. Chú khỉ bước lên bục, lấy bài phát biểu đã chuẩn bị sẵn ra. Thưa Chủ tịch Dương, bạn thân mến, chào buổi tối. Bài phát biểu của anh ấy rất xúc động. Nhiều con vật trên sân bắt đầu lau nước mắt. Dùng điện thoại di động tìm ra tư liệu của Lưu Kiến Quốc. Lưu Kiến Quốc sinh năm 1977. Năm 1997, anh gia nhập sở thú này với tư cách là người chăn nuôi. Một người trung niên trông thật thà, đang cười ngây ngốc. Điều khó tin hơn là vợ và con của Lưu Kiến Quốc cũng đều làm việc ở sở thú này. Nỗi sợ hãi khủng khiếp đã chiếm lấy tôi trong khoảnh khắc đó. Sau khi con khỉ nói xong, phong cách của Dương Viên chuyển biến. Nhưng sở thú của chúng ta cũng tuyệt đối không cho phép ai phá vỡ sự hòa hợp này. Đưa gấu nâu lên đây. Khi anh ấy hét lên, tôi thấy bánh xe trong vườn gấu mở ra. 2 con hổ tóm một con gấu nâu chậm rãi đi vào. Gấu nâu là con gấu nâu nhảy bờ dích đan, nhưng giờ phút này, cậu ta trông bơ phờ, ngay cả bước chân cũng không vững. Dương Viên trưởng đến bên cạnh hắn, ngồi xổm xuống người hỏi Hùng Khang Huệ, cậu còn muốn nói gì nữa? Tôi không nên vì ham muốn riêng của mình phá hủy sự hòa hợp của sở thú. Tôi tốt nghiệp trường 2 năm trước. Môi trường xã hội không tốt, sinh viên của chúng tôi không thể tìm được việc làm, nhưng sở thú không quan tâm, tôi không có kinh nghiệm, bắt tôi học từ đầu. Tôi không nên luôn nghĩ đến việc nhảy việc. Không sao, biết sai có thể thay đổi là đứa trẻ ngoan. Chào mừng bạn một lần nữa trở về với gia đình sở thú của chúng tôi. Những con vật đứng xung quanh cũng vỗ tay. Nhìn này, tôi cảm thấy vô lý. Đột nhiên trên đầu tôi và Nhị Cường, một giọng nói lớn bất thường vang lên. Du khách xâm nhập. Nói lại đi, có người xâm nhập. Ánh mắt của tất cả động vật đều bị thu hút. Tôi và Nhị Cường sai lầm ngẩng đầu lên. Trước mắt là con vẹt mắng có rau trên răng. Cảnh này thật sự quá kích thích. Vô số hổ, linh dương, khỉ chạy đến. Tôi và Nhị Cường quay người chạy, nhưng người 2 chân làm sao có thể chạy được hơn 40 con. Và Nhị Cường chỉ có thể hy sinh bản thân để và cuối cùng tôi đã thoát khỏi cái sở thú khủng khiếp này. Không chút do dự, tôi lập tức gọi cảnh sát bằng điện thoại di động. Nửa tiếng nữa, cảnh sát đến hiện trường. Nhưng điều khiến tôi bị sốc là cảnh sát đã kiểm tra tất cả các con vật. Tất cả các bằng chứng cho thấy đây là những con vật thật, hoàn toàn không phải do cái gọi là con người biến đổi thành. Dương Viên mỉm cười nhìn tôi, nhưng tôi luôn cảm thấy dưới nụ cười đó che giấu nỗi kinh hoàng cực độ. Kể từ ngày đó, Nhị Cường đã mất tích, không ai biết hắn đi đâu. Nhưng tôi biết, hắn nhất định là bị Dương Viên biến thành một con vật trong sở thú. Khoảng 1 tháng sau, tôi lại lẻn vào sở thú. Tôi đến công viên gấu, phát hiện công viên gấu đã mở cửa bình thường rồi. Khu vực gấu vẫn sôi động như mọi khi, dường như có thêm một vài con gấu nâu mới ở đó. Chỉ thấy họ vui vẻ nhảy, đưa tay chào hỏi tất cả khách tham quan. Trong mắt mọi người, chân tay của họ quay đầu thường xuyên trước và sau, lại một lần nữa bắt đầu nhảy lên điệu nhảy của mình. Tiếng cười của du khách trong công viên gấu. Nhưng chỉ mình tôi để ý, một trong những con gấu nâu dường như nhận ra tôi. Mắt anh ấy luôn ở trên người tôi. Tôi biết anh ấy có thông tin quan trọng cho tôi.
Khi tôi đang sửng sốt, vô thức Dương Viên đi đến bên cạnh tôi. Bạn thấy sở thú này thế nào? Tôi không biết phải trả lời thế nào, chỉ có thể im lặng. Ngay khi chúng ta đang bế tắc, một trận động vật hoang dã gầm lên. Con gấu nâu vừa nhìn chằm chằm vào tôi, đột nhiên trở nên hung ác. Hắn lại bay cao qua khu vườn gấu, tiến ra nơi giam giữ anh ta. Gấu nâu lao thẳng về phía tôi và Dương Viên trưởng. Ánh mắt Dương Viên trưởng lập tức tối sầm lại, lấy một cái nút từ trong túi ra. Tôi nhìn thấy con gấu nâu kia đột nhiên cơ thể bị sốc, bắt đầu run rẩy, sau đó ngã xuống đất trước khi hoàn toàn bất tỉnh. Hình như tôi nghe thấy tiếng con gấu nâu kia gọi, đừng tin, chạy mau.